nhìn con gọt mà. Không quay con mà. Được không? Quay. Mẹ không quay mà. Nhà con xong thì mẹ sẽ làm món khoai tây chiên cho con. Ừ. Có đồ. Kệ cái mình quét được mà. Thổi la rồi. Ủa nó bay đi được luôn. Ừ. Có ngầu. Ôi, mình bay đi luôn. Nó úp vào trong cái củ ấy. Ô. Sắp sạch rồi đấy. Thế nữa con thái hay mẹ thái? Không. Ô. Hờ. Tí thì Giờ chim. Thế mày làm gì? à Mày cầm điện thoại. mẹ cứ cầm thế. Làm gì? À. Mẹ không muốn để xuống thì mẹ cầm ấy. Nhưng mà mày làm gì? Mẹ chỉ cầm thôi mà, mẹ có làm gì đâu. Ồ, sạch sạch rồi đấy. Còn 2 đầu nữa đúng không? Hai đầu còn khó hơn nhỉ? Ừ? Hai đầu còn khó hơn nhỉ? Còn ở đây không khó. Đúng. Một cái hai cái. Có một củ thôi. Hay là mẹ giúp con vào cái đầu. Con vào hết cả củ khoai đi. Thế con ăn trống. Ăn sống được không? Ăn sạch được. Ăn sao rồi luôn. Để nó lên nữa ăn được. Để giúp con cái đầu nha. Nha. Hả? Để giúp hay con tự?